Vụ Hoa hậu bán dâm 30.000 đô la Mỹ, Lục Triều Vĩ đã lừa đại gia như thế nào? Lục Triều Vĩ tự phong rất nhiều cô gái thành người mẫu nhằm thổi giá, và khi khách chọn gái bán dâm là người mẫu thì ông trùm đường dây sẽ điều người có ngoại hình tương tự đến để phục vụ. Ngày 13 tháng 7 thì Cục Cảnh sát Hình sự của Bộ Công an đã mở rộng điều tra đường dây Hoa hậu người mẫu bán dâm với mức giá 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ do Lục Triều Vĩ điều hành. Và qua lời khai của ông trùm này thì cơ quan chức năng đã làm rõ cách thức hoạt động của đường dây mại dâm quy tụ rất nhiều chân dài này. Điều hành mại dâm qua WeChat và Viber. Một nguồn tin xác nhận rằng Lục Triều Vĩ từng hoạt động mại dâm ở Singapore, và khi về Việt Nam thì nhờ gương mặt điển trai, phong cách thời trang ấn tượng thì Lục Triều Vĩ nhanh chóng tiến thân vào làng giải trí và showbiz và được cộng đồng mạng đặt biệt danh là Nikun Việt Nam. Và trên trang cá nhân của mình thì Lục Triều Vĩ không được quá nhiều thông tin, chỉ có hình ảnh cá nhân. Và Instagram của tú ông này có 152.000 người theo dõi, thường xuyên đăng tải những hình ảnh hàng hiệu và khoe cơ bắp của mình. Và dựa vào các mối quan hệ trong giới showbiz và doanh nhân thì Lục Triều Vĩ nắm được nhu cầu của những người nhiều tiền muốn được các chân dài phục vụ. Và từ đó thì Lục Triều Vĩ móc nối với các bên mua bán dâm và liên tục tuyển chọn những cô gái tham gia vào đường dây này. Và mọi việc trao đổi môi giới thì Lục Triều Vĩ đều điều hành qua WeChat và Viber. Và theo phía công an cảnh sát thì khi có đại gia liên hệ lần đầu thì Lục Triều Vĩ tự mình kiểm tra tất cả các thông tin của khách về danh tính, công việc trước khi cho hoa hậu, người mẫu đi bán dâm để đảm bảo an toàn cho cả mình và khách bán dâm. Chiều 12 tháng 7 thì Lục Triều Vĩ điều 3 cô gái đến khách sạn trên đường Tôn Đức Thắng, phường Bến Nghé, quận 1 bán dâm thì bị Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ. Cùng lúc này thì cảnh sát ập vào một căn hộ cao cấp ở quận 7 và bắt giữ Lục Triều Vĩ khi anh ta đang điều hành các cô gái khác đi bán dâm. Nhà của Lục Triều Vĩ ở chung cư trên đường Bến Vân Đồn, quận 4. Tuy nhiên thì anh ta thường qua căn hộ của bạn trai ở quận 7 để tá túc. Và khi cảnh sát ập vào thì anh ta tỏ ra hết sức bất ngờ. Giả gái bán dâm siêu sang. Theo nguồn tin và đường dây bán dâm của Lục Triều Vĩ quy tụ hàng chục cô gái. Trong đó thì có một người rất nổi tiếng là Hoa hậu Việt Nam tại Úc. Còn những cô gái khác thì do anh ta tự phong để thổi giá lên cao. Và khi có đại gia liên hệ thì Lục Triều Vĩ sẽ gửi hình các cô gái trong giới người mẫu cho khách chọn. Sau đó thì Lục Triều Vĩ sẽ điều những cô gái có ngoại hình tương đối giống, tức là gần giống với người được chọn để đi tiếp khách. Và tại khách sạn thì các cô gái này sử dụng những chứng minh thư nhân dân có hình gần giống để qua mặt các quý ông lắm tiền nhưng mà ngu dốt. Ngoài hoạt động ở thành phố Hồ Chí Minh thì Vĩ còn điều hành gái bán dâm đi tour tại các tỉnh hoặc nước ngoài nếu các đại gia chịu chi tiền. Và bên cạnh những người đẹp có giá bán dâm từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ thì Lục Triều Vĩ còn có những cô gái bán dâm với mức giá từ 15 đến 20 triệu đồng. Và theo cảnh sát thì đường dây của Lục Triều Vĩ hoạt động hơn khoảng một năm này. Cục Cảnh sát Hình sự đã mất rất nhiều thời gian để theo dõi và cắt lưới đánh chuyên án này. Chân dung ông trùm điều hành đường dây bán dâm 30.000 đô la Mỹ. Lục Triều Vĩ, người vừa bị bắt để điều tra về hành vi môi giới mại dâm, là một hot boy rất nổi tiếng ở trên mạng. Anh từng được cộng đồng mạng tại Việt Nam đặt cho biệt danh là Nikun Việt Nam. Chiều 12 tháng 7 thì Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt quả tang 3 cô gái đang bán dâm với mức giá từ 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ tại một khách sạn trên đường Tôn Đức Thắng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Và cùng ngày thì công an đã ập vào một căn hộ thuộc chung cư cao cấp ở quận 7, bắt người môi bán mại dâm là Lục Triều Vĩ quê ở Đà Nẵng. Khi anh ta đang tiếp tục điều diễn viên, ca sĩ, người mẫu đi phục vụ khách. Lục Triều Vĩ sinh năm 1993 tại thành phố Đà Nẵng, sống và làm việc chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh. Vĩ là một người mẫu hot boy rất nổi tiếng, từng được cộng đồng mạng đặc biệt danh là Nikun Việt Nam bởi gương mặt khá tương đồng với ca sĩ này. Và trên trang Facebook cá nhân của mình thì Lục Triều Vĩ không được quá nhiều thông tin. Anh ta chỉ đăng hình ảnh cá nhân. Và Instagram của tú ông này có tới là 152.000 người theo dõi và thường xuyên đăng tải những bức ảnh khoe đồ hiệu và khoe cơ thể 6 múi của mình. Với gương mặt điển trai, ngoại hình cao ráo, phong cách thời trang hết sức ấn tượng thì Lục Triều Vĩ nhanh chóng tiến thân vào làng giải trí. Và chị gái của Lục Triều Vĩ cũng là một hot girl có tiếng trong làng giải trí ở Việt Nam. Sau khi nổi tiếng vào năm 2012 thì Lục Triều Vĩ bất ngờ mất tích khỏi showbiz. Sau 4 năm vắng bóng thì đến năm 2016
Anh ta lột xác thành một người mẫu rất nam tính, sexy, chuyên làm mẫu cho nhiều thương hiệu thời trang nội y rất nổi tiếng. Và trong một bài phỏng vấn thì Lục Triều Vĩ cho biết anh từng gặp rất nhiều cám dỗ trong nghề. Và anh ta có kể rằng có một lần nhận được lời đề nghị đi uống cà phê với mức thù lao là 5.000 đô la Mỹ, tương đương là 100 triệu đồng Việt Nam. Và hình như mình càng chảnh thì người ta càng tò mò, càng khao khát hơn. Sau đó thì họ đề nghị mức giá lên tới là 8.000 đô la Mỹ, tức là hơn 178 triệu đồng. Nhưng mình thì vẫn nhất quyết không đồng ý. Và đó chỉ là một trong những lần mình được đề nghị với mức giá cao đến như vậy, Vĩ trả lời trong một bài phỏng vấn trên báo mạng. Và thời gian qua thì Lục Triều Vĩ là đại diện cho thương hiệu thời trang, song song với đó là người mẫu nội y. Và Lục Triều Vĩ từng tham gia một vài sản phẩm MV ca nhạc bên cạnh các ca sĩ nổi tiếng như là Bảo Thy. Mức án nào dành cho Lục Triều Vĩ, tú ông tổ chức đường dây người mẫu bán dâm với giá 30.000 đô la Mỹ? Mới đây thì cơ quan chức năng đã triệt phá đường dây mại dâm với giá hàng chục ngàn đô la Mỹ. Trong đó thì nam người mẫu Lục Triều Vĩ cũng bị bắt trong lúc đang điều hành các diễn viên người mẫu khác đi bán dâm. Chiều ngày 12 tháng 7 thì Cục Cảnh sát Hình sự C02 và Công an phường Bến Nghé đã triệt phá đường dây bán dâm giá chục ngàn đô la Mỹ. Cụ thể thì 3 người mẫu bán dâm với mức giá là 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ bị bắt quả tang trong lúc đang phục vụ khách tại một khách sạn 4 sao ở quận 1. Và không chỉ có vậy thì tổ trinh sát cũng đã ập vào một chung cư cao cấp ở quận 7 và bắt khẩn cấp nam người mẫu Lục Triều Vĩ đang điều hành các diễn viên người mẫu khác đi bán dâm. Và trao đổi với chúng tôi liên quan đến vụ mua bán dâm nói trên thì luật sư Trần Xuân Tiền, trưởng văn phòng luật sư đồng đội, Đoàn luật sư thành phố Hà Nội cho biết việc kiểm soát hoạt động mại dâm còn tồn tại rất nhiều bất cập, nên dư luận vẫn đang rất nhức nhối về những đường dây mua bán dâm hết sức tinh vi trong thời gian vừa qua. Và theo luật sư Tiền, hành vi này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội môi giới mại dâm theo điều 328 Bộ luật hình sự năm 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017. Cụ thể thì hành vi làm trung gian dụ dỗ dẫn dắt người khác để thực hiện hành vi mua bán dâm với tình tiết định khung tăng nặng là có tổ chức thì mức hình phạt đến là 7 năm tù giam. Và trường hợp môi giới mại dâm đối với người từ 13 đến dưới 16 tuổi hoặc thu lợi bất chính trên 500 triệu đồng thì mức phạt tù lên tới là 15 năm. Và kẻ đứng đầu đường dây sẽ phải chịu trách nhiệm hình phạt cao nhất trong khi các đối tượng phạm tội của vụ án, khi các đối tượng bị khởi tố, truy tố và đưa ra xét xử theo đúng nguyên tắc xử lý nghiêm trị người chủ mưu cầm đầu tại điều 3 Bộ luật hình sự năm 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017. Và trao đổi thêm thì luật sư Tiền cho rằng quan điểm về hợp pháp hóa mại dâm hiện nay vẫn còn rất nhiều ý kiến trái chiều trên các diễn đàn. Và dưới góc độ phạm trù đạo đức của văn hóa phương Đông thì hoạt động mại dâm rất khó có thể được xã hội chấp nhận. Vấn đề này cần có một lộ trình nghiên cứu một cách kỹ lưỡng và lấy ý kiến của toàn xã hội trước khi xây dựng một luật điều chỉnh. Do đó thì trước khi hoạt động mại dâm được luật hóa thì các cơ quan chức năng cần tăng cường các biện pháp quản lý và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm để góp phần giáo dục răn đe và nâng cao ý thức cộng đồng trong việc phòng chống tệ nạn mại dâm. Luật sư Tiền bày tỏ quan điểm của mình.